các bạn đã rất là quan tâm. Đấy là có rất, thật ra thì mình không muốn nói lắm, bởi vì là mình nghĩ là không muốn, tính mình không thích liên quan đến cái chuyện này. Thế nhưng mà vì rất là nhiều bạn hỏi, rất là nhiều bạn inbox, rất nhiều bạn hỏi comment, và mình nghĩ rằng mình cũng có một chút trách nhiệm trong cái chuyện này, hoặc là một chút gì đấy chia sẻ về chuyện này để mà mọi người cùng có cái góc nhìn chuẩn với nhau. Thì trước khi vào nói về vấn đề chính, mình sẽ nói về vấn đề phụ trước, nó có liên quan đến mình. Vấn đề đầu tiên mình muốn nói với các bạn là gì? Mình không quan trọng số view xem stream của mình nếu như nó không dưới khoảng 2-3 nghìn người xem. Mình happy với việc đó. Mở donate hả? Mình mở donate rồi mà ta. Từ từ để mình nói chuyện xong rồi mình mở donate. Bây giờ mình muốn tập trung mình nói cho nó xong cái câu chuyện này đã. Nếu như chỉ còn có 1.000-2.000 người xem mình, vậy là mình đã đủ sống rồi. Mình đã đủ ăn đủ tiêu. Ok, mình không muốn nói chuyện này, nhưng mà rất nhiều người inbox mình, rất là nhiều người hỏi, và mình cảm thấy có trách nhiệm trong cái việc này, và có rất nhiều bạn muốn nghe. Ok, thì có tiếng nước chảy bởi vì là nhà mình bị dột. Thì khi mà cái chuyện này nó xảy ra ấy, thì mình rất là buồn. Bởi vì sao? Bởi vì hai con người ở trong cùng một cái giới, hoặc một cái giới nào đó, đây không phải là nghệ thuật, đây cũng không phải là ca nhạc nữa, không phải là gì, đó chỉ là một cái giới streamer, nó rất là nhỏ. Các bạn hình dung nó rất là nhỏ, nó nhỏ vô cùng luôn. Nếu mà ngồi bình tĩnh mình có thể kể tên tất cả các streamer ở Việt Nam cho các bạn nghe. Nó nhỏ vô cùng và chúng ta đều biết nhau. Thì khi cái chuyện nó xảy ra ấy, thì mình muốn nói các bạn điều này là các bạn không bao giờ biết được toàn bộ câu chuyện. Những bạn yêu quý Hy Nam thì nghe câu chuyện từ Hy Nam. Những bạn nào mà yêu quý Virus thì nghe câu chuyện từ Virus. Bản thân mình chơi với cả hai người, mình cũng không biết được bao nhiêu % cái mình biết là sự thật, hay là sự thật nó thật sự như thế nào. Vậy thì mình sẽ có quyết định rằng là mình không có thay đổi quan điểm gì về hai người đấy cả. Đấy là chuyện riêng của hai người. Ok, ai cũng có cái luận điểm riêng, ai cũng có lối sống riêng. Chúng ta tôn trọng nhau, chúng ta chia sẻ với nhau, chứ chúng ta đừng phán xét nhau, chúng ta đừng nhận định nhau. Còn chúng ta không thích chơi với nhau, ok fine, chúng ta không chơi với nhau. Ok, thì đấy là cái mà mình muốn chia sẻ với các bạn. Các bạn chưa chắc đã biết hết bao nhiêu % là sự thật. Mình cũng không biết bao nhiêu % sự thật. Mình cũng chẳng hiểu chuyện gì xảy ra cả. Mình không biết Hy Nam và Virus trước đây chơi với nhau thế nào, mình không biết. Cái thời họ có chơi với nhau hay không mình cũng không biết. Hồi đó mình còn chưa về Việt Nam, còn chơi Liên Minh Huyền Thoại, mình còn đéo biết thật con cặc nào là Hy Nam, con cặc nào Virus hết á. Ok, sau này thì mình biết Hy Nam, sau này mình biết Virus. Ok, thì ok, mình biết từ cái giai đoạn đấy, mình chỉ biết con người họ là như vậy. Và mình quan trọng là tại thời điểm này họ đối xử với mình như thế nào. Ok, thì đấy là cái mình suy nghĩ. Còn mình không quan tâm là ai. Các bạn bảo mình thằng Hy Nam này nó trẻ trâu, thằng Virus này nó thế này, thằng Virus nó thế kia, thằng Hy Nam, mình không quan tâm. Đấy là việc của các bạn. Các bạn có cái góc nhìn của các bạn. Các bạn có thể giữ lại cho mình, nhưng các bạn sống như thế. Còn mình chẳng nghĩ xấu cho ai. Còn bản thân mình cũng chia sẻ thẳng thắn luôn, mình không bao giờ nghĩ là mình kéo fame cho ai, hay mình cũng không bao giờ nghĩ mình là nổi tiếng, mình thế này thế nọ với người khác. Mình cảm thấy thích chơi với ai thì mình chơi, mình cảm thấy vui thoải mái thì mình chơi. Còn khi trong cuộc chơi mà nó đã có mục đích thì mình không chơi nữa. Khi mà cuộc chơi nó không còn phải là cuộc chơi nữa, mà nó là một cái khác cuộc chơi, thì mình không chơi nữa. Ok, thì đấy là cái con người của mình, nó rất là đơn giản như thế. Mình không có nặng nề, mình không có nề hà chuyện gì. Bởi vì nói thật với các bạn, một mình stream 15.000 người xem, hay là 10.000, hay 5.000, hay 500 thì giải quyết được vấn đề gì. Mình stream chỉ cần 500 người xem, nhưng mình nghĩ rộng ra có hàng 20.000 thằng stream cùng 500 người xem như mình thì mình đủ sống rồi. Nếu như mình stream chỉ 10.000 người xem, nhưng chỉ có một thằng ở Việt Nam như thế thôi,
mình đâu đủ sống đâu. Cái này là cả một cái thị trường, cả một cái đất nước, chứ mình không quan trọng mình ở đâu, mình top 1, top 2, top 3 mình không quan tâm điều đấy. Mình quan tâm là mình cái tài của mình có đủ sống không, có đủ kiếm sống không, có vui vẻ không, những người chơi với mình có thật lòng hay không. Đấy mới là cái quan trọng. Còn mình không nghĩ nhiều hơn thế. Còn các bạn có cách sống của các bạn, có lối sống của các bạn. Ở trên kênh chat, kênh stream, mình nói thật với các bạn, tầm tối như thế này ấy, mình stream mình rất là mệt mỏi. Tại sao lúc nào mình cũng chơi đến sáng? Các bạn biết vì sao? Bởi vì từ 3-4 giờ đổ đi đến khoảng 6-7 giờ sáng ấy, người xem họ thật lòng lắm, họ vui vẻ lắm. Mình chết thì bảo ôi chết, mẹ thế mà cũng chết được, kiểu như ngáo và hai này nọ. Họ vui vẻ. As a gamer, you know how Tuyệt vời. Và bạn, cái đấy là mình không có làm được điều đấy, thấy không? Còn đâu mình mà bắn kiểu tự dưng mình bắn chết một thằng, hay là chơi liên minh thì mình giết được người chẳng hạn, thì kênh chat buổi sáng nó vui lắm. Ôi fucking hell, phải không? Piu đâu rồi? Đây đéo phải là piu của tôi, đây là ai thế này nọ. Nó có một cái gì đấy, đấy mới là bạn, đấy mới là bạn bè, đấy mới là động viên nhau, đấy mới là chia sẻ với nhau. Con người chúng ta, tại sao các bạn thích được động viên, các bạn thích được chia sẻ, các bạn thích được người ta giúp mình tốt hơn? Tại sao bạn lại không làm điều đấy với người khác? Các bạn có muốn không? Có ai muốn là bị dè bỉu, có ai muốn là bị chê bai, có ai muốn là được góp ý? Tôi góp ý theo kiểu thằng đánh ngu vãi lồn, thằng đánh. Mình đâu cần đánh khôn đâu các bạn. Mình không cần đánh khôn, mình đâu có đi thi đấu đâu. Mình stream là để công việc của mình, để tạo niềm vui, để chia sẻ với các bạn. Thế thôi, đấy là mình. Còn mình nói thật các bạn, cuộc chơi thì ngang bàn tay, co vào thì hết, mở ra thì còn. Đấy là cái mình mong muốn chia sẻ với các bạn, một cái mình mong muốn. Còn nói thật với các bạn, mình không quan tâm nếu như mà chỉ còn 10-20 người xem thì mình không làm đấy nghề nữa, mình đi làm nghề khác, coi như đam mê của mình nó không đúng thời, mình không có đủ tài. Còn nếu stream của mình còn được 1.000, 2.000, 3.000 người xem, mình nói thật các bạn, mình không thể nào mà chết đói được. Thế thì là mình không ngại việc bảo các bạn thật sự luôn, đây là lúc nhẹ nhàng, không có gì căng thẳng, không ghét, không có tức tối gì cả. Các bạn à, nếu các bạn xem mình vui vẻ với mình thì mình quý, mình cảm ơn, mình rất là trân trọng. Mai mình lại muốn các bạn tiếp tục xem mình. Còn các bạn xem mình để tổng xì vả, để sống, để này nọ thể hiện, xem được thì xem, không xem được thì cút. Đó. Có kênh stream mà mình giới thiệu luôn cho ở Việt Nam. Ok, đây mình giới thiệu luôn cho Vadet, Semesis, Hi Nam, Miss Thi, Châu, Throw Thi, QTV, IT, Optimus, Ba Rọi, Tippy, Uyên Pu, Linh Ngọc Đàm, ABC, XYZ, 10 mấy 20 mấy người stream. Ok, tự các bạn có sự lựa chọn các bạn. Ok, mình làm sao xem stream của mình thoải mái với mình. Ai đó chửi mình, các bạn thật sự quý mình, kệ con mẹ nó đi. Mình không buồn vì người khác chửi mình, mà mình buồn vì những người bảo vệ mình chửi nhau với mấy thằng đấy. Mất thời gian của mình phải đọc chat, mất thời gian của các bạn không vui mình cũng đâu có vui. Ok, thì đấy là cái mà mình suy nghĩ về cuộc sống. Ok, tiền zombie Dũng trực tiếp rất là nhiều. Please man, please go, free yourself, go. Mình nói thật, cái câu này nó có hai vế. Mình đéo cần view, là nó thật sự là như thế. Ai quý mình thì họ đã quý mình, hiểu mình trân trọng điều đấy. Mình làm event, mình tổ chức sự kiện, mình là anh vui vẻ với anh em. Ai đéo thích mình, please man, fucking go. Ok, easy as the shit mate. Ok. Ok, bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại với lại phần stream hàng ngày của Piu Piu. Bây giờ thì mình thích đánh cái gì ta? Bây giờ mình thích chơi cái gì ta? Trước khi mà vào với lại phần stream của buổi tối ngày hôm nay thì Piu Piu xin hát cho các bạn một bài hát để cho chúng ta gần gũi nhau hơn. Cái gì nhỉ? Ok. Vâng, chúng ta sẽ đến với một bài hát mà có lẽ là chúng ta rất là nhiều người biết rồi.
Và có lẽ là sẽ hát cho các bạn nghe trong cái tình cảnh mà các bạn streamer ở trong giới nữ thì ghét nữ, nam thì ghét nam, nam thích nữ đéo được quay ra ghét nhau rồi các thứ. Gửi đến cho các bạn streamer trong giới, các bạn streamer mới, các bạn streamer cũ. Thôi thì mình nhỏ bé chỉ là một thằng piu piu. Mình xin gửi lời gửi đến các bạn bài hát Không Yêu Đừng Nói Lời Cay Đắng. Ok, mời các bạn cùng nghe. Ok.